Right, okay. Tiếp theo mọi người có là at some point. At some point là vào lúc nào đó mà không biết. Vào lúc nào đó mình không biết là at some point. Rồi show up là xuất hiện nha. Rồi ok. Chúng ta sẽ sang trang. Uncle Larry is great. Nào bây giờ cái chữ S của chữ Larry nối với chữ R. Uncle Larry is a great guy and all, but he always parks himself in the best seat in Grandma's family room and doesn't move until it's time to leave. He always parks himself là cái chữ parks nối với himself, parks himself. Cái chữ H của chữ him mới yếu, mọi người cứ bỏ luôn đi. Parks himself thôi. Parks himself in. Cái chữ F của chữ himself lại nối với chữ in tiếp. Parks himself in the best seat in Grandma's family room and doesn't move until it's time to leave. Until nối với it là until it. Until it's time. Until it's time. Until it's time to leave. Yes, that's right. Until it's time to leave. Right? Okay. Chữ would này với chữ you là would you? Would you be appalled and get your Uncle Larry a refill on pretzels? Rồi, ok mọi người, ở đây á, cái chữ get với chữ your á, mọi người đọc là get your. Cái chữ T á, nối với chữ your là get your. Cứ không phải là get your là trong tiếng Việt của mình, cái này là get your. Đấy. Would you be appalled and get your Uncle Larry a refill on pretzels? Grandma's two sisters both came this year. Even though they can't stand each other lại nối âm tiếp, stand each other. Even though they can't stand each other. Every Christmas they exchange presents. But I think the only reason they do it is to see who can come up with the most insulting gift. Là món quà mang tính tăng mạ nhất. Alright. 5 ketchup packets. Use bar of deodorant. Alright mọi người. Rồi, xin mời Thủy. This time Thủy, you go first. Uncle Larry was a great guy and but he always parks himself in the best seat in Grandma's family room and doesn't move until it's time to leave. Would you be appalled and get Would you đấy thấy không? Quên nối này. Would you? Would you be appalled and get your Uncle Larry a refill on pretzels? Grandma's two sisters. No, side of sisters. Sisters. Side. Sisters. No, sisters. Sisters. Sai, em không đọc cái chữ S ở giữa. Cái này có 3 chữ S lận. Sisters. Yes. Sisters both came this year. This lại không xì. Lại nguyên câu đi em. Grandma's two sisters both came this year, even though they can't stand each other. Every Christmas Each other, nối luôn vào nhá mọi người nhé. Each other. Every Christmas they exchange presents. Sai rồi, exchange. Every Christmas they exchange. Đấy, sai rồi. Exchange là S này. Exchange. Every Christmas they exchange presents. Presents. Ai chỉ cho em đọc prison? Vậy prison là cái tù mà. Presents. Yeah. Presents
But I think the only but I think the only reason The only. only reason they do it is to see who can come up with the most insulting Gift. Fricature practice use or Deodorant. deodorant. Used bar of deodorant. Used bar of deodorant. That's right. Miss Thúy, it's your turn. Uncle Larry wet right. Đấy, lại không xì. Cái chữ Larry lại không xì. Chị Thúy lại quên xì. Lại. Uncle Larry's. Đấy, đúng rồi, phải thế. Wet right at all. Chị này. Uncle Larry's a great guy. Đấy thì phải sò nữa. Uncle Larry's wet right at all. Anal. Cái chữ anal thì mọi người đọc không phải anal. Anal là cái giọng Anh rồi. Giọng Mỹ là bỏ cái chữ D đi. Bỏ D đi. Anal thôi. Anal. But he always talks himself in the basis and grandma's family room and doesn't move until it's time to leave. Chưa ổn lắm. Doesn't move until. Move nói về until cũng được nè. And doesn't move until it's time. Doesn't move until it's time. Doesn't move Không, until chị Thúy đang đọc until thì sai. Thế là không nói được. Chị Thúy nhìn em à. Until. Cái lưỡi phải để ở cái hàm răng trên. Until. Chính xác. Until. And doesn't move until it's time to leave. Lại là cái chỗ này chưa ổn. Uncle Larry is a great guy and all, but he always parks himself in the best seat in Grandma's family room and doesn't move until it's time to leave. One more time đi chị Thúy. Ráng. Uncle Larry was guy at all. It's a great guy, chưa sò nè. Uncle Larry is a great guy. Uncle Larry is. Đấy, lại dư rồi. Uncle Larry is a great guy. Uncle Larry is a great guy at all. But he always parks himself in the best seat in grandma's. Tự động thêm chữ S vào chữ seat là sai nè. Đấy, đang đọc là seat thì chị Thúy đọc là sis. Sis là sai rồi. But he always parks himself in the best seat. Chữ himself phải chưa đọc chữ F, nghe phát biết ngay, không cần nhìn mặt luôn. Have himself chưa phò ra, nghe phát biết ngay luôn. Em nghe rất tinh nhá. Ai mà đọc thiếu cái gì em nghe phát biết ngay luôn. But he always parks himself in the. Sửa kỹ hơn máy luôn, bởi vì nghe phát nghe tính lắm. Himself chị Thúy chưa phò đấy. Himself in. Nếu mà chị Thúy mà phò đúng ấy, thì ở chỗ này nó sẽ nghe chị Thúy đọc là parks himself in. Nhưng mà chị Hạ Thúy á, nói nhanh mà chị nói không nói là himself in mà chị nói himself in là em biết ngay chị chưa đọc chữ F rồi. But he always parks himself in the best seat in grandma's family room and doesn't move until time to leave. Right. Move until it's time to leave. To leave. Until it's time to leave. Chính xác. Would you nha mọi người nhé. you be a pro and get. Mọi người nhớ này, quy tắc chung. Cái chữ nào ấy mà nó kết thúc bằng chữ D ấy, mà đằng sau nó là chữ you hoặc là chữ your ấy, thì lúc nào cũng đọc là âm D3 nhé. Này, cái chữ một chữ đằng trước kết thúc bằng chữ D, cái chữ đằng sau là chữ you hoặc là your, thì lúc nào á, đọc nó phải j. Ví dụ would you, would your, j. Đấy, would you. Phải nói ra được thì mốt nghe người bản xứ nói chuyện mình mới hiểu, không nghe không hiểu đâu nhá. Would you. Could you be a pro and get your Uncle Larry a
refill on Pretzels. pretzel. Yeah, pretzels. Pretzels là cái bánh nó giống kiểu như này này, khó vẽ nhỉ, không cái bánh vòng như này. Cái bánh pretzels ấy, chỉ cái bánh vòng như này. Cái bánh mà có lỗ. Đúng rồi, có lỗ, chính xác, có lỗ đây. Cái bánh pretzels không biết vẽ những cái kiểu gì nhưng mà nó xoắn vào nhau đấy. Đấy. Grandma's two sisters both came this year. Even though they can stand it together, every Christmas, they exchange. Đấy, lại không xì chứ exchange presents, but I think the only reason they do it is to see who can come up with the most insulting gift. Insulting gift. Chỗ này chị Thúy đọc thì ổn lắm. Grandma's two sisters both came this year. Even though they can't stand each other. Mọi người nối âm vào stand each other. Đọc cho nó bớt giật cục. Even though they can't stand each other, every Christmas they exchange presents. But I think the other reason for doing is receiving. Để chị đọc lại cái từ stand each other. Đúng rồi, stand each other. Chính xác, chọn đó chị. Every Christmas they exchange presents. Present, trời ơi, chị đọc là present có mà họ đổi tu à? Họ đổi qua rất là đổi tu được đúng không? Presents. They exchange. Lại không xì ở chữ exchange. Presents. But I think the only reason they do it is to see who can come up with the most insulting gift. Most insulting gift. Most insulting gift. 5 ketchup packets. Used bar of deodorant. Deodorant. Yeah, deodorant. Great, đúng rồi, deodorant. Cái ông chú Larry này thì nhìn chung cũng tốt bụng thôi. Nhưng mà ông ấy lúc nào cũng giống như kiểu là chiếm cái chỗ mà tuyệt vời nhất ở trong gia đình của bà, ở phòng khách của bà ấy. Và ông ấy không có nhấc đít lên cho tới khi mà tới giờ mà phải về rồi ấy. Rồi ok, bây giờ ở đây mình có chữ là parks himself in the best seat, tức là đặt đít xuống rồi chiếm luôn cái chỗ nào đó. Park himself in the best seat là chiếm cái chỗ ngồi tốt nhất á. Đấy. Chiếm cái chỗ ngồi tốt nhất ở phòng khách nhà bà. Cho mà không có nhấc đít lên là doesn't move, không có muốn di chuyển đi. Cho tới khi mà tới lúc phải về nhà, mọi người phải về hết rồi đó. Until it's time to leave. Cháu dai. Cháu có thể nào là một anh chàng tốt bụng và lấy cho chú Larry thêm một tí bánh pretzels để ăn nữa không? Bà thì có hai chị em gái. Cả hai cái bà đấy thì đều tới nhà bà năm nay. Và thậm chí là họ không thể nào chịu đựng nổi sự hiện diện của nhau nữa. Can't stand each other, không thể chịu nổi nhau. Ghét nhau lắm ấy. Can't stand each other. Can't stand là không thể chịu được. Yeah, can't stand each other. Và mỗi mùa Giáng sinh ý, thì họ tặng quà cho nhau. Exchange presents là tặng quà cho nhau đấy. Nhưng mà tôi nghĩ là lý do duy nhất mà tới thời điểm hiện tại họ vẫn tặng quà cho nhau, đó chính là để xem là ai có thể nghĩ ra được cái món quà mà mang tính sỉ nhục cái người kia nhất. Insulting gift. Insulting là mang tính sỉ nhục. Rồi, cái bà này, cái bà chị gái thứ nhất của bà ngoại thằng này thì tặng 5 ketchup packets, 5 gói tương cà. Bà này tặng 5 gói tương cà. Rồi bà kia tặng 1 lọ Lanac khử mùi đã dùng rồi.
Used là dùng rồi. Và bar là một lọ. Đấy, deodorant. Deodorant là khử mùi đấy. Đấy. Chị nghĩ là cái lọ lăn nát khử mùi. Mà xài rồi nhá, xài rồi. Use là xài rồi đó. Alright, ở đây mình có cụm từ gì? Park himself in the best seat. Mọi người nhớ nha, chiếm cái chỗ ngồi tốt nhất này. Can't stand each other, không thể chịu nhau, không thể chịu đựng được nhau, ghét nhau, ghét cay ghét đắng. Can't stand each other. Can't stand each other. Cái này mà cho vào cái từ này mà stand each other này mà nghe đoạn hội thoại chắc không biết là cái gì luôn. Vâng, đúng rồi. Không biết đâu. Ví dụ như cái người nào mà biết mỗi cái nghĩa là stand là đứng thôi thì can't stand sẽ nghe thành không đứng nổi. Không đứng nổi gì đây nhỉ? Đấy. Nhưng mà đây nó lại một cụm can't stand là không thể chịu được. Một cái collocation của nó phải thuộc vậy đấy. Can't stand each other. Không thể chịu được nhau, ghét nhau lắm. Exchange presents là tặng quà cho nhau chứ không phải trao đổi quà nha mọi người. Tặng quà cho nhau nha. Rồi insulting là mang tính lăng mạ sỉ nhục ấy. Và chúng ta có cái từ là deodorant, tức là lăn khử mùi. Rồi, ok, next page. Trang này ít nè. On Easter, at Grandma's house, you've basically got 3 choices of how to occupy yourself. You can sit in the family room and watch golf on TV with the men, go in the kitchen and talk with the women, or hang out in the basement with all the kids. Rồi, bây giờ mọi người nối âm như sau. On Easter là nối on Easter nhá. On Easter at Grandma's house. Cái chữ S là nối với chữ house rồi chữ H bỏ đi. At Grandma's. You've basically 3 choices of nối âm vào choices of how to occupy yourself. You can sit nối với sit in, mắt đảo luôn đọc chữ này, sit mắt đảo luôn xuống chữ in chứ đọc ngồi chờ nhìn mắt đọc đâu, mắt nhìn đâu miệng đóng đấy thì không bao giờ đoán được. You can family room and watch golf on TV, nối âm vào golf on TV with a man. Go in the kitchen and talk with the women, or hang out in the basement with all the kids. Hang out in the basement with all the kids. Tiếp tục. None of those options. Nào bây giờ cái chữ none of those thì đọc như nào? Cái chữ those th thì bỏ đi. Và mọi người sẽ đọc là none of those. None of those. Yeah. None of those options. Nếu có thể nối chữ those với chữ options thì nối nhé. None of those options really works for me. So I always just lock myself in the bathroom until it's time to eat. Myself nối với in, myself in. Myself in the bathroom until it's time to eat. Knock, knock, knock. Occupied. Right. Miss Thủy. On Easter at Grandma's house, there are You've basically got 3 choices. 3 choices of. 3 choices of. 3 choices of. 3 choices of. Sister. 3 choices of. No. Basically, you got 3 choices of how to. No. 3 choices of. 3 choices of. No, sai rồi, xì sai chỗ luôn rồi. Easter at Grandma's house, you've basically got 3 choices of. 3 choices of. 3 choices of. 3
Three choices nha chị ơi. Choices of. Chính xác, choices of. Bản thân chữ choice mà đọc là thêm s đã đọc là choices rồi. Bây giờ thêm chữ of để choices of thôi. Đấy. Chị Thúy mà đọc choice of là thiếu cái dạng số nhiều, nó là sai. Đọc lại. Yes. How to Occupy yourself. Occupy yourself. You can sit in the family room and work on TV with the men. Go to the kitchen and talk with Go in the kitchen. Go in the. Cái chữ the này không cần phải đọc nó đâu. Go in the kitchen. Go in the kitchen and talk with the woman. Or hang out in the basement with all the kids. None of the options really works for me. So I always just lock myself in the bedroom until it's time to eat. None of those options really works for me. So I always just lock myself in the bathroom until it's time to eat. Chị Thúy đọc lại đoạn cuối cùng, nghe chưa ổn lắm. None of the options. Đấy, sai rồi. None of those, chị chưa xì chữ those. Nó dẫn đến cái hệ quả là chữ options chị không nối được. None of those options really. Options là số nặng. Options really works for me. So I always just lock myself in the bathroom until it's time to eat. Vẫn đọc sai chứ myself không F không có phở ra, chị đọc sai. Myself Yeah. in the bathroom until. Until lại đọc là until, sai tiếp. Until. Đúng rồi. Đọc lại chỗ cuối chị Thúy. None of those options. Options là sầu nặng, lại sai tiếp. None of those options really works for me. So I always just lock myself in the bathroom until it's time to eat. Được, đấy, chuẩn đấy chị. Right, okay, Thủy. On Easter at Grandma's house. Thủy toàn có cái xu hướng em nhé, xu hướng rất xấu, cái tính này rất xấu này, em cải thiện đó chị. Em cứ tự động thêm s vào cuối những cái chữ đặc biệt ở chữ at á. Cứ hay thêm s, tự động thêm s, mà trong khi chữ nó không có s, còn chỗ cần thêm s thì không xì. Mà chỗ không cần thêm s thì cứ xì bậy xì bạ vào, người ta nghe như tiếng Thái em ạ, thực sự rất khó nghe. Ở cái phương diện mà người Việt Nam ấy, người ta có thể là nghe sẽ cố gắng hiểu em nói cái gì, nhưng mà mình nói tiếng Anh một lúc nào cũng phải đứng trên cái phương diện là cái người nghe là cái người quốc tế á, cái người mà người ta sử dụng tiếng Anh là ngôn ngữ thứ hai, hoặc là cái người bản xứ á, người ta sẽ không có quen với những cái chất giọng mà kiểu sao nó quá là nó dính cái giọng bản địa của mình quá, nó khó nghe quá. Cẩn thận cho chị cái chỗ đấy. On Easter. On Easter as Grandma's. Đấy, thấy chưa? Sai tiếp. On Easter at Grandma's house, you basically got three choices of how to occupy yourself. Occupy yourself. You can sit in the family room and watch golf on TV with the men. Go in the kitchen and talk with the woman, or hang out in the basement with all the kids. None of those options really works for me. So I always just lock myself in the bedroom until it's time to eat. Knock, knock, knock. Occupied. Chỗ này có chữ D nhé, nhớ đọc chậm. Occupied. Very good job. Just lock myself in the bathroom until it's time to eat. Vào ngày lễ Phục sinh ở nhà bà ấy, thì về cơ bản là bạn sẽ có 3 sự lựa chọn để làm cho bản thân mình bận rộn. Đấy, occupy yourself là khiến bản thân bận rộn đấy.
Occupy yourself là khiến bản thân bận rộn ha. Bạn có thể ngồi ở trong cái phòng khách và sau đó thì xem đánh gôn trên tivi với mấy cái ông già ấy. Hay là bạn có thể vào bếp và nói chuyện với mấy bà phụ nữ, hoặc là bạn có thể là đi chơi với cả cái tụi xỉu nhi ở dưới cái tầng hầm. Đấy. Ok, rồi basement là tầng hầm. Một trong những cái lý do mà một trong những cái sự lựa chọn mà tôi cảm thấy phù hợp cho bản thân nhất, đó chính là tôi luôn luôn không có một lý do nào khiến cho bản thân tôi cảm thấy là phù hợp cả. Bởi vậy nên là tôi chỉ có nhốt bản thân mình vào trong nhà vệ sinh thôi. Đến khi mà tới giờ ăn ấy thì tôi ra. Rồi xong cái người nào gõ cửa knock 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 thì thằng này kêu là ok, phòng có người. Phòng có người thì mọi người sẽ nói occupied. Khi mà đi vệ sinh ấy, khi mà đi ỉa đi vệ sinh, ai nó gõ cửa ấy, nó kêu mình ra, nó đi vệ sinh gì đó mà mọi người kêu là phòng có người, mọi người sẽ kêu là occupied. Ý là phòng có người, phòng đã có người đã chiếm rồi đấy, không được vào nữa. Hoặc là khi mọi người đang dành ghế cho ai á, đi xem phim dành ghế hoặc đi đâu mà dành ghế cho ai á, xong cái người khác vô hỏi á, mình kêu là ok, this is occupied, cái chỗ này có người ngồi rồi nha. Đấy, chỗ này có người ngồi rồi đấy, đừng có vào nữa. Cái tình huống đi vệ sinh hết sức cần. Alright mọi người nhớ nha, occupy yourself á, là khiến bản thân bận rộn. Thế nhưng mà chỉ có mỗi cái chữ occupied không ấy, tức có nghĩa là phòng có người nha, hoặc là chỗ này có người ấy. Rồi xong, mọi người đã ghi kịp chưa? Sau khi ghi kịp chúng ta sẽ sang trang tiếp theo nhé. Rồi. Sang trang 126. Please turn to page 126. The main event at Easter is brunch. The whole family used to sit at one long table in the dining room. But now that the family is bigger, it's split between grown-ups and kids. Nào cái chữ is với chữ split á, hai cái chữ này á đều có s á, đọc một s thôi, không cần phải tách ra. It's split thôi. Right, but now that the family is bigger, it's split between grown-ups and kids. Grown-ups nối với and. Grown-ups and kids. The grown-ups table is in the dining room. Right, nối âm. The grown-up tables is in. The grown-ups table is in. Table is in. Table is in. So the grown-ups table is in the dining room, and the kids table is in the kitchen. Table nối với is thì sẽ là table is. Table is. Table is. Table is. Table is. Table is in the kitchen. Now, I'm kind of glad. Rồi cái chữ kind of á, mọi người không cần phải đọc là kind of thôi, đọc là kinda cũng được. Kinda. Alright. I'm kind of glad we changed things, because when we'll used to sit together, I'd always. Rồi cái chỗ này chí mạng nè. Nếu mà mọi người á không có đọc đúng á thì nó sẽ thành phát âm sai cái chỗ này. Nào cái chữ I'd always là bắt buộc phải nối âm từ chữ D với chữ always này. Nếu mọi người không nối, nó sẽ thành hiện tại đơn, là nó sẽ làm biến mất cái chữ would này. I would always sẽ đánh như I would always. Mà bây giờ để cho người ta biết là có sự hiện diện của chữ would ở đây, mọi người phải nói I'd always. I'd always. Đấy không? I'd always end up next to someone who was way more interested in my life than I was. Interested in, nối âm vào. Interested in, interested in, interested in. Interested in, alright, interested in my life than I was. Tell me everything you've learned in social studies this year. Social studies this year. Cái chữ TH của chữ this nó bỏ đi luôn. Social studies this year. Đấy, bản xứ nó nói thế, nhưng khi nói nhanh ấy, nó nói kiểu này. Tell me everything you've learned in social studies this year. Rồi xong nghe chả hiểu gì. Chả hiểu gì là bởi vì không làm được cái đấy. Không hiểu cái vấn đề là bỏ cái TH này đi. Đấy. Tell me everything you've learned in social studies this year.
Study this year là nối thành studies this year. Studies this year. Rồi. Plus, thêm vào đấy. Plus, we all sat together. Mom would make me eat food I didn't like. She always wants me to try her potato salad, which I might be willing to do if it wasn't served in the same bowl she uses. Now served in, nói với in là served in. Nói với if it. Alright. Which I might be willing to do if it wasn't served in the same bowl she uses when one of us kids has the flu. One of us kids has the flu. Rồi cái chữ the đó bỏ th luôn đi. Has the flu. Lẹo lưỡi. Lại đọc thật chậm cho mọi người. Plus, when we all sat together, Mom would make me eat food I didn't like. She always wants me to try her potato salad, which I might be willing to do if it wasn't served in the same bowl she uses when one of us kids has the flu. Sorry, has the flu though. Alright. Whose turn is that? Miss Thuy, it's your turn. You go first, and then Thuy. You go after. The Là chị đang đọc là the. The main event at Easter is Brunch. The main event at Easter is brunch. The main event. Lại giờ, lại sai tiếp, lại giờ rồi. The main event at Easter is brunch. Lại bỏ xì sai tiếp. The main event at Easter is brunch. The whole family used to sit at one long table in the dining room. Sai tiếp nè. The whole family used to. Cái thứ nhất là cái chữ used. Đọc sai là used là sai. Là âm yeah. Nó là cái âm yeah. Used. Chứ không phải used. Tại sao cái người Bắc mình nha tội 10 người là hết 9 người đọc từ cái chữ used thành used rồi. Tại sao thế nhỉ? Mọi người không hiểu và Trà My vẫn không hiểu cái nguyên do là gì. Cái từ nó là yeah là used. Mà tại sao đọc là used nhỉ? Vẫn chưa hiểu là lý do tại sao. The main event. Lại sai tiếp. Cái sự kiện người nổi tiếng người ta thường nói là gì chị? Cái sự kiện cho người nổi tiếng người ta nói là gì? Cái event này, event kia. Tiếng Anh nó đọc y chang vậy mà làm sao mà đọc event được? Event là thậm chí mà. The main event at Easter is brunch. The whole family used to sit as one. Đấy, chị tự động cho chữ S và chữ sit nè. Sit at thôi, sit at. Sit at one long table in the dining room. But now that the family's figures is split. Veterans, grown-ups and kids. The grown-ups, the table is in the dining room, and the kids' table is in the kitchen. The kids' table is in the kitchen. Kids in the kitchen. Kind of grass, we trade things. Because when we all used to sit together, I'd always an obstacle to someone who was way more interested in my life than I was. Tell me everything. You've learned. Tell me everything. You've learned. You've learned in social study this year. Thus, when we all sat together, Mom would make me eat fruit. I didn't like she always wanted me to try her potato salad.
salad. Good. I might be willing to. Willing to do it with one served in the same rows. Served, không có serve it nha chị nha. Which I may be willing to